Tiền mất thì có thể kiếm lại được, nhưng sức khỏe một khi đã mất đi rồi thì không bao giờ lấy lại được. Bạn có đồng ý rằng nếu như bây giờ sức khỏe chúng ta không tốt thì bao nhiêu tiền cũng đổ sông đổ biển hết, đúng không ạ? Bây giờ sức khỏe của chúng ta không tốt rồi, bác sĩ nói bao nhiêu tiền thì đưa bấy nhiêu tiền, không có đàm phán, không có trả giá, thậm chí còn đi vay mượn tiền để có thể lấy lại được sức khỏe. Vậy nếu cơ thể này không khỏe mạnh thì nó là tài sản hay là tiêu sản à? Cơ thể chúng ta là tài sản chỉ khi nào nó khỏe mạnh thôi. Bạn hãy nghĩ